muôn đời vang vọng trong con và đã bao lần đưa con tìm về hình mẫu mẹ. Mẹ đã vì con mang nặng vẻ đau, đã thương nuôi con bằng lòng sữa mẹ ngọt ngào suốt đời thơ ấu, đã chăm nom săn sóc con trong tuổi dài thờ và đã lo lắng dắt dìu con cho đến ngày con lớn. Cầu thơ ví dầu cầu ván đóng đi, cầu che nắp đèo gập gành khó đi, khó đi mẹ dắt con đi, con đi trường học mẹ đi trường đời. Người mẹ nào ở bất cứ quốc gia nào trên thế giới cũng đều thương yêu con mình hết mực, nhưng mẹ ơi, có cái tình yêu của người mẹ quê Việt Nam ngoài hương vị ngọt ngào của tình mẫu tử thiêng liêng hẳn là còn pha thêm nhiều vị mặn đắng cay của nước mắt tủi buồn chịu đựng, miệng ru mắt nhỏ hai hàng, nuôi con càng lớn mẹ càng thêm lo. Năm tháng trôi qua trên phần đời nhọc nhằn của mẹ, từng ngày từng ngày cặp quắc gánh nặng trĩu đè lên đôi vai gầy, lên chiếc lưng còng và lên đôi chân trần đứt nẻ, mẹ lặn lội khắp phố phường để kiếm gạo nuôi con. Đời mẹ đó kiếp con cò lận đận, sớm đầu đông đêm cuối về thân nghèo. Mẹ hôm đó bày hàng ra từ đôi thúng bên lề đường, ngóng trông người qua kẻ lại, có người vội vã đi qua, có người nhìn mẹ hứng hờ, và cũng có người ghé mua cho mẹ. Hôm nào hàng bán hết, chiếc gánh vai nhẹ hẳn đi, ánh mắt mẹ vui mừng như tiếng cười thì đã tắt từ lâu trên đôi môi khô cằn của mẹ. Mẹ ơi, ví mà con đổi thời gian được, đổi cả thiên thu thiên mẹ cười. Mỗi năm bốn mùa, xuân, hạ, thu, đông lần lượt đi về, nhưng mùa xuân đời của mẹ thì không bao giờ về nữa. Cái cỏ cõng nắng cõng mưa, mẹ tôi cõng cả bốn mùa xuân. Ôi, có ngôn từ nào đủ để nói lên tình thương bao la và lòng hy sinh vô bờ bến của người mẹ quê Việt Nam dành cho đàn con thơ không nhỉ? Thank you.
tôi, đời mẹ như một vầng trăng khuyết, vẫn nhìn ai le lói ở đầu sông. Mẹ quanh năm vất vả ngược xuôi, lặt ở thân cỏ nơi quãng vắng, cùng với chắp đàn việc nhà, đầu tắt mặt tối không phút nghỉ tay. Nhưng tình thương vô biên của mẹ có được mấy người con biết mà đền đáp. Dù mệt nhọc, lòng mẹ chắc chắn sẽ ấm áp hạnh phúc rất nhiều khi con mình tỏ lòng yêu thương hiếu thảo. Con hốt hoảng trước thời gian khắc nghiệt, chạy điên cuồng qua tuổi mẹ già nua. Mỗi ngày qua con lại thấy bơ vơ, ai níu nổi thời gian, ai níu nổi. Thế nhưng lúc nào cũng vẫn có những người con vô tình làm đau lòng mẹ. Ta làm thơ cho đời và biết bao người con gái, có bao giờ thơ cho mẹ ta không? Ta quên mất thềm xưa dáng mẹ ngồi, giọt nước mắt già nua không ứa nổi. Nhưng với các con, lòng mẹ luôn luôn là biển Thái Bình bao la rộng lớn. Cho nên đứa nào rồi mẹ cũng thương, cũng đùm bọc chở che. Bà mẹ quê Việt Nam ơi, vòng tay bao dung và lời ru chiều mến của mẹ sẽ theo chúng con cho đến cuối cuộc đời. Ta đi chọn kiếp con người, cũng không đi hết mấy lời mẹ ru. Trong nước xin cảm ơn tất cả quý vị. Đã làm rồi.